Trong ngày qua, nhân tố bất ngờ khiến mối quan hệ Trung Quốc-Đài Loan tiếp tục rơi vào vòng xoáy căng thẳng, không ai khác chính là Tổng thống Nga Vladimir Putin. Sau khi khẳng định Trung Quốc là đối tác đáng tin cậy của Nga, ông Putin còn tuyên bố Trung Quốc không cần dùng vũ lực cũng chiếm được Đài Loan. Trong lúc đó, tờ Global Times của Trung Quốc đề xuất giải pháp cuối cùng cho Đài Loan. Thuật ngữ nghe thôi là lạnh gáy, vì đây chính là cách nói uyển ngữ mà Hitler dùng để ám chỉ đến kế hoạch tiêu diệt người Do Thái. Bất chấp mọi sự đe dọa, người đứng đầu cơ quan ngoại giao Somaliland vẫn sát cánh và gọi Đài Loan là đối tác quan trọng của mình. Trong khi đó, Mỹ cáo buộc Campuchia thiếu minh bạch về các hoạt động xây dựng của Trung Quốc. Trong cuộc điện đàm chia tay trước khi Thủ tướng Đức Angela Merkel mãn nhiệm, ông Tập Cận Bình cho rằng bà Merkel là người bạn của nhân dân Trung Quốc. Các thông tin đáng chú ý khác, Nhật Bản giải tán Hạ viện. Cư dân mạng Trung Quốc và Hàn Quốc tranh cãi quyết liệt về trang phục trong siêu phẩm Squid Game. Trong đó, Bắc Kinh bị tố xem phim lậu và xào nấu ý tưởng và các vật dụng trong phim đem bán kiếm lời. Đảo Bali, Indonesia mở cửa đón khách du lịch quốc tế. Trung Quốc công bố thời gian phóng tàu vũ trụ Thần Châu 13. Hoàng tử William cho rằng thay vì chạy đua trong lĩnh vực vũ trụ, hãy tập trung vào môi trường. Nông dân trồng chè Đài Loan bất lực trước biến đổi khí hậu. Tất cả những thông tin này sẽ được cập nhật trong bản tin Thế giới hôm nay ngay sau đây. Kính thưa quý vị, vừa qua khi phát biểu tại phiên họp toàn thể về tuần lễ năng lượng Nga, ông Putin nói rằng trao đổi ngoại thương Nga-Trung trong 9 tháng qua tăng nhanh, vượt mốc 100 tỷ đô la Mỹ bất chấp đà suy thoái của kinh tế toàn cầu. Đó là một dấu hiệu tích cực và hai bên có thể đạt mốc thương mại kỷ lục vào cuối năm nay. Ông Putin nhấn mạnh theo chiều hướng này thì Bắc Kinh là đối tác tin cậy cao của Nga. Phát biểu tại phiên họp toàn thể về tuần lễ năng lượng Nga vừa qua, Tổng thống Nga Vladimir Putin cho rằng bất chấp đà suy thoái chung của kinh tế toàn cầu, trao đổi ngoại thương giữa Nga và Trung Quốc vẫn tăng mạnh. Do đó, ông Putin cho rằng Bắc Kinh là đối tác tin cậy cao. Ông Putin nhấn mạnh Trung Quốc còn là đối tác và đồng minh chiến lược của Nga ở tất cả các lĩnh vực quan trọng. Bắc Kinh luôn thực hiện đúng mọi cam kết quy định. Nếu có vấn đề phát sinh, hai bên đều có thể ngồi vào bàn đàm phán và tìm kiếm giải pháp dựa trên tinh thần thấu hiểu và nhượng bộ lẫn nhau. Ông Putin lấy dẫn chứng về hợp tác trong lĩnh vực năng lượng. Trung Quốc đã và đang hợp tác với Nga về một trong những dự án khí hóa lỏng lớn nhất, có sự tham gia của tập đoàn Total của Pháp và Novatek của Nga, và đây là một dự án thành công. Trong một cuộc phỏng vấn với CNBC tại tuần lễ năng lượng Nga, Tổng thống Vladimir Putin cho biết một cuộc đối đầu quân sự giữa Trung Quốc và Đài Loan sẽ khó xảy ra vì với tiềm lực kinh tế khổng lồ của Trung Quốc, nước này hoàn toàn có khả năng thực hiện các mục tiêu quốc gia của mình, trong đó có việc chiếm Đài Loan. Tổng thống Nga Vladimir Putin vào hôm thứ Tư 13 tháng 10 nói rằng Trung Quốc không cần dùng vũ lực để chiếm Đài Loan. Cụ thể, tại hội nghị tuần lễ năng lượng Nga ở Moscow, trả lời CNBC, ông Putin cho biết một cuộc đối đầu quân sự khó có thể xảy ra. Ông chỉ ra rằng với tiềm lực kinh tế khổng lồ của mình, Bắc Kinh có khả năng thực hiện các mục tiêu quốc gia của mình. Ông Putin cũng thừa nhận rằng quan hệ ngoại giao đã trở nên căng thẳng ở Biển Đông, mặc dù Nga cố gắng giữ thái độ trung lập với Trung Quốc. Ông nói có một số lợi ích mâu thuẫn và trái ngược nhau, nhưng quan điểm của Nga là nên tạo cơ hội cho tất cả các nước trong khu vực, không có sự can thiệp của các cường quốc nước ngoài và có một cuộc đối thoại phù hợp dựa trên các chuẩn mực của luật pháp quốc tế. Tuần trước, nhà lãnh đạo Trung Quốc Tập Cận Bình cho biết trong một bài phát biểu rằng ông muốn tái thống nhất Đài Loan trong hòa bình, theo nguyên tắc một quốc gia hai hệ thống. Ông nói rằng mọi người không nên đánh giá thấp quyết tâm của người dân Trung Quốc trong việc bảo vệ chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ quốc gia. Liên quan đến mối quan hệ giữa Đài Loan và Trung Quốc, vào hôm thứ Tư 13 tháng 10, tờ Global Times đã đăng một dòng tweet với nội dung là lời khuyên của Đảng Cộng sản Trung Quốc chống lại chủ nghĩa ly khai là không chỉ nói suông. Sau đó, tờ báo còn sử dụng thuật ngữ giải pháp cuối cùng, một thuật ngữ mà Hitler sử dụng để biện minh cho tội ác diệt chủng người Do Thái ở Đức. Trong một dòng tweet được đăng vào sáng thứ Tư, tờ Thời báo Hoàn Cầu viết rằng lời tuyên bố của Trung Quốc rằng việc chống lại chủ nghĩa ly khai không chỉ là nói suông. Sau đó, tờ báo còn sử dụng thuật ngữ giải pháp cuối cùng để mô tả cách mà Trung Quốc sẽ làm để giải quyết Đài Loan. Đây là một thuật ngữ rất đáng ngại bởi Hitler đã từng dùng nó để biện minh cho tội ác diệt chủng người Do Thái ở Đức. Một chuyên gia giấu tên nói rằng những kẻ ly khai Đài Loan sẽ bị kết tội, lên án và trừng phạt. Trong bài xã luận, chuyên gia này cũng nói rằng lời thề trừng phạt các nhà lãnh đạo Đài Loan này không chỉ là một lời cảnh cáo mà còn là một lời hứa nghiêm túc của Trung Quốc. Dưới thời Đức Quốc xã, Hitler đã miêu tả mong muốn loại bỏ người Do Thái khỏi đất nước trong một kế hoạch có tên là Câu hỏi Do Thái, dẫn đến một loạt các chính sách và kế hoạch ngày càng cực đoan.
Thuật ngữ giải pháp cuối cùng là một cách nói uyển ngữ được Đức Quốc xã sử dụng để mô tả kế hoạch giết hàng loạt người Do Thái ở châu Âu từ năm 1941 đến năm 1945. Một số nhà phê bình đối với Bắc Kinh đã nhận thấy rằng chính phủ Trung Quốc thường xuyên sử dụng thuật ngữ câu hỏi Đài Loan theo cách tương tự. Khi thời báo Hoàn Cầu đề xuất một giải pháp cuối cùng cho Đài Loan vào thứ Tư, làn sóng chỉ trích đã bị thổi bùng trên mạng xã hội. Nhiều người cho rằng đây là một mối đe dọa cho Đài Loan nếu nước này không chịu khuất phục theo ý muốn của Bắc Kinh. Vừa qua, người đứng đầu cơ quan ngoại giao và hợp tác quốc tế mới của Somaliland, ông Esa Mohamud Rasel, nói rằng Đài Loan là một đối tác quan trọng của Somaliland và mối quan hệ của Somaliland với Đài Loan sẽ không bị ảnh hưởng bởi áp lực bên ngoài. Trong một cuộc hội đàm trực tuyến với người đứng đầu cơ quan ngoại giao Đài Loan Ngô Chiêu Tiếp, người đồng cấp Somaliland ông Esa Mohamud Rasel nói rằng Đài Loan là một đối tác quan trọng của Somaliland và mối quan hệ song phương này sẽ không dễ gì chịu tác động của áp lực bên ngoài. Nhân dịp này, ông Ngô đã chúc mừng Somaliland tổ chức thành công cuộc bầu cử cơ quan lập pháp vào tháng 5 năm nay, trở thành một tấm gương sáng về dân chủ trong khu vực. Ông cũng bày tỏ mong muốn tiếp tục hợp tác với Somaliland nhiều hơn nữa trong tương lai. Ông nói thêm rằng Đài Loan sẽ tiếp tục hỗ trợ sự phát triển dân chủ của Somaliland và sẽ giúp đỡ khu vực này chống lại đại dịch. Ngoài ra, hai bên cũng sẽ hợp tác chặt chẽ trong lĩnh vực năng lượng, truyền thông, nông nghiệp và y tế. Đáp lại, ông Raksel cảm ơn Đài Loan đã hỗ trợ Somaliland trong đại dịch và nói rằng Đài Bắc là một đối tác quan trọng. Cả hai đã cùng chia sẻ các giá trị dân chủ, tự do và nhân quyền. Đài Loan chỉ ra rằng kể từ khi hai bên cùng thành lập văn phòng đại diện vào năm ngoái, quan hệ song phương ngày càng trở nên khăng khít. Ngoài việc liên tiếp khởi động nhiều dự án hợp tác, hai bên cũng đã ký một thỏa thuận về y tế vào tháng 6 năm nay. Mới đây, thì Mỹ đã cáo buộc Campuchia thiếu minh bạch về các hoạt động xây dựng của Trung Quốc tại căn cứ hải quân lớn nhất của họ, đồng thời kêu gọi chính phủ tiết lộ cho người dân toàn bộ phạm vi can dự quân sự của Bắc Kinh. Theo Reuters, vào ngày 13 tháng 10, Mỹ đã cáo buộc Campuchia thiếu minh bạch về các hoạt động xây dựng của Trung Quốc tại căn cứ hải quân Ream của nước này. Đồng thời, Washington cũng thúc giục chính phủ Campuchia tiết lộ cho người dân toàn bộ phạm vi can dự quân sự của Bắc Kinh. Người phát ngôn Đại sứ quán Mỹ tại Phnom Penh, ông Chad Roedemir, tuyên bố bất kỳ sự hiện diện quân sự nào của nước ngoài tại Ream là vi phạm hiến pháp của Campuchia và phá hoại an ninh khu vực. Cùng ngày, chính phủ Campuchia đã bác bỏ tuyên bố từ Đại sứ quán Mỹ cáo buộc rằng Trung Quốc đang tiến hành xây dựng tại căn cứ hải quân Ream. Mới đây, thì ông Brahma Challenge, một học giả tại Trung tâm Nghiên cứu Chính sách có trụ sở tại New Delhi và đồng nghiệp tại Học viện Robert Bosch của Berlin, đã viết một bài báo kêu gọi Tổng thống Mỹ Joe Biden nói rõ với Trung Quốc rằng Hoa Kỳ sẽ huy động các nguồn lực quân sự của riêng mình để bảo vệ Đài Loan. Ông Brahma Jalani, một học giả tại Trung tâm Nghiên cứu Chính sách có trụ sở tại New Delhi và đồng nghiệp tại Học viện Robert Bosch của Berlin, mới đây đã viết một bài báo kêu gọi Tổng thống Mỹ Joe Biden nói rõ với Trung Quốc rằng Mỹ sẽ huy động các nguồn lực quân sự của riêng mình để bảo vệ Đài Loan. Bài báo này có tựa đề là Saving Taiwan, tạm dịch là giải cứu Đài Loan, xuất hiện lần đầu tiên trên trang web của tổ chức phi lợi nhuận Project Syndicate vào thứ Hai 11 tháng 10 và kể từ đó đã được đăng lại nhiều lần, bao gồm trên Canada, Globe and Mail, Australia, ASPI, Japan Times và các phương tiện truyền thông quốc tế khác. Trong bài viết, ông Chelani phản đối giá trị lịch sử của cái gọi là thống nhất Đài Loan với Trung Quốc, chỉ ra rằng các dân tộc bản địa của Đài Loan là các bộ tộc Malayo-Polynesia và về mặt vật chất, Philippines gần với quốc gia này hơn so với Trung Quốc. Ông Jelani cũng chỉ ra rằng chính chủ nghĩa thực dân Hà Lan đã mở đường cho những người di cư Trung Quốc bắt đầu di chuyển đến Đài Loan hàng loạt. Ông nói thêm rằng không có chính quyền nào dựa trên Trung Quốc kiểm soát Đài Loan trong 126 năm qua. Đài Loan là một tỉnh của đế chế Thanh từ năm 1887 đến năm 1895. Thời kỳ 8 năm này bị thu hẹp bởi thời kỳ thuộc địa của Hà Lan và Nhật Bản. Ông Jelani cho rằng chính quyền ông Biden không đủ rõ ràng trong việc cảnh báo Bắc Kinh họ sẽ bảo vệ Đài Loan trong trường hợp bị Trung Quốc xâm lược. Ông cho rằng kế hoạch giúp Đài Loan phát triển các lợi thế bất đối xứng, còn được gọi là chiến lược con nhím, là không đủ và Mỹ phải đe dọa gây chiến nếu muốn thực sự ngăn cản Trung Quốc xâm lược. Vào ngày 13 tháng 10 vừa qua, thì quân đội Iran thông báo thử nghiệm thành công hệ thống phòng thủ tên lửa tại những nơi nhạy cảm trong một cuộc tập trận. Thông báo này đưa ra sau khi Israel và Mỹ cảnh báo về chương trình hạt nhân của nước này.
Quân đội Iran mới đây đã thông báo thử nghiệm thành công hệ thống phòng thủ tên lửa tại những nơi nhạy cảm trong một cuộc tập trận, sau khi Israel và Mỹ cảnh báo về chương trình hạt nhân của nước này. Theo tướng Amr Qadar Rahimzadeh, chỉ huy căn cứ không quân Hazat Khatam al-Anbiya tại tỉnh Semnan, hệ thống phòng không của Iran được chuẩn bị hoàn hảo để bảo vệ các cơ sở nhạy cảm và trọng yếu nhờ hệ thống phòng thủ đa tầng. Cuộc tập trận khai mạc kết hợp các hệ thống phòng thủ ở miền Trung nhằm tiêu diệt các tên lửa hành trình phóng đến. Khu vực miền Trung Iran là nơi có nhà máy hạt nhân Natanz và các cơ sở hạt nhân khác. Hoạt động tập trận diễn ra trước chuyến thăm Iran của đại diện Liên minh châu Âu EU điều phối về đối thoại nhằm khôi phục thỏa thuận hạt nhân. Trong một cuộc họp báo chung với quân đội Philippines, ông John Aquilino, tư lệnh Bộ Chỉ huy Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương của Mỹ rằng Hiệp ước Quốc phòng giữa Úc, Hoa Kỳ và Anh, hay còn có tên là AUKUS, sẽ giúp đảm bảo hòa bình, an ninh và ổn định trong khu vực. Mới đây, Đô đốc John Aquilino phát biểu trong một cuộc họp báo chung với quân đội Philippines, Hiệp ước Quốc phòng giữa Úc, Hoa Kỳ và Anh, hay còn có tên gọi là AUKUS, sẽ giúp đảm bảo hòa bình, an ninh và ổn định trong khu vực, và tất cả các quốc gia đều hiểu tầm quan trọng của khu vực này đối với nền kinh tế toàn cầu. Trước đó, vào ngày 30 tháng 9, Bộ trưởng Quốc phòng Philippines cho biết các giới chức quân sự giữa nước này và Mỹ bắt đầu các cuộc đàm phán về tương lai Hiệp ước phòng thủ chung MDT giữa hai nước, nhân dịp 70 năm ký kết văn bản này. Hôm 16 tháng 9, Liên minh châu Âu EU công bố chiến lược Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương sau khi bị bất ngờ với thỏa thuận hợp tác AUKUS của Bộ Ba Mỹ-Úc-Anh. Trong cuộc hội đàm trực tuyến, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình cho rằng Thủ tướng Đức Angela Merkel là một người bạn của nhân dân nước này. Ngoài ra, hai nhà lãnh đạo còn điểm lại những thành tựu mà hai nước đạt được trong việc phát triển quan hệ Trung Quốc-Đức và Trung Quốc-EU trong những năm gần đây. Trong cuộc điện đàm chia tay hôm thứ Tư ngày 13 tháng 10, Thủ tướng Đức Angela Merkel đã nói chuyện với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình. Trong đó, hai nhà lãnh đạo đã thảo luận về đại dịch, biến đổi khí hậu và các thách thức toàn cầu khác. Ngoài ra, hai nhà lãnh đạo cũng khen ngợi rằng năm tới sẽ đánh dấu 50 năm quan hệ ngoại giao chính thức giữa Đức và Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa. Trong cuộc gọi, ông Tập được cho là đã gọi bà Merkel là người bạn của nhân dân Trung Quốc. Theo hãng truyền thông nhà nước Trung Quốc CGTN, bà Merkel sẽ rời ghế thủ tướng sau khi một chính phủ mới của Đức được thành lập sau các cuộc đàm phán liên minh. Ông Tập đã mời bà Merkel thăm Trung Quốc sau khi bà rời nhiệm sở. Đảng đối lập lớn nhất của Nhật Bản, Đảng Dân Chủ lập hiến CDPJ, hôm thứ Năm cho biết họ sẽ cố gắng thu hẹp khoảng cách về thu nhập của đất nước bằng cách phân bổ lại của cải nếu họ nắm quyền trong cuộc bầu cử ngày 31 tháng 10 tới đây. Ông Yukio Edano, lãnh đạo Đảng Dân Chủ lập hiến CDPJ, đảng đối lập lớn nhất Nhật Bản, hôm thứ Năm mới đây đã nhắc lại quan điểm của Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida, người đứng đầu Đảng Dân Chủ Tự do LDP, rằng họ sẽ cố gắng thu hẹp khoảng cách về thu nhập của đất nước bằng cách phân bổ lại của cải nếu họ nắm quyền trong cuộc bầu cử, xóa mờ sự khác biệt về chính sách hai đảng trước cuộc bầu cử ngày 31 tháng 10 tới đây. Ông Yukio Edano nói với các phóng viên rằng họ sẽ tăng lương trước khi nền kinh tế Nhật Bản đạt được mức tăng trưởng. Đây là những gì mà cựu Thủ tướng Shinzo Abe đã từng cam kết. Nhưng trong 8 hay 9 năm qua, thì người dân Nhật Bản không hề được tăng lương. Một cuộc khảo sát cử tri do đài truyền hình công cộng NHK thực hiện hôm thứ Hai cho thấy 6,1% trong số những người được thăm dò ủng hộ đảng CDPJ, bỏ xa con số 41,2% của LDP. Cũng tại Nhật Bản, vào ngày 14 tháng 10, tân Thủ tướng Fumio Kishida đã giải tán Hạ viện trước khi nhiệm kỳ kết thúc vào ngày 21 tháng 10. Mục đích là để tổ chức tổng tuyển cử trước thời hạn. Nguyên nhân chủ yếu khiến Thủ tướng Kishida giải tán Hạ viện chỉ 10 ngày sau khi nhậm chức, chủ yếu là do ông muốn tận dụng sự gia tăng tỷ lệ ủng hộ nội các sau sự thay đổi trong chính quyền và sự lắng dịu của dịch Covid-19 ở nước này. Theo Kyodo News, cuộc bầu cử được tổ chức vào ngày 31 tháng 10 sau khi các thành viên Hạ viện kết thúc nhiệm kỳ 4 năm vào ngày 21 tháng 10. Đây là lần đầu tiên trong lịch sử thời hậu chiến, Nhật Bản tổ chức tổng tuyển cử sau khi Hạ viện hết nhiệm kỳ. Khoảng thời gian từ khi Hạ viện giải tán đến ngày bỏ phiếu cũng là ngắn nhất. Theo luật thì Nhật Bản cần tổ chức cuộc bầu cử trong vòng 40 ngày kể từ ngày giải tán Hạ viện. Theo Reuters, các cuộc thăm dò cho thấy tân Thủ tướng Nhật Kishida Fumio nhận được sự ủng hộ của công chúng sau 11 ngày làm việc, tín hiệu lạc quan cho mục tiêu duy trì đa số tại Hạ viện cho Đảng Dân Chủ Tự do LDP. Theo South China Morning Post, mới đây Trung Quốc đã nỗ lực tăng cường nhập khẩu than và điện từ Nga nhằm giải quyết tình trạng thiếu điện trầm trọng ở nước này.
Theo các phương tiện truyền thông nhà nước và các cơ quan chính phủ, các nỗ lực của Trung Quốc nhằm giải quyết tình trạng thiếu điện đã được sự thúc đẩy thông qua nỗ lực tăng cường nhập khẩu than và điện từ Nga. Tổng lượng than mua của nước này trong tháng 9 đã tăng 17% so với tháng trước lên 32,9 triệu tấn, mức cao nhất trong năm nay, khi chính phủ chuyển sang đảm bảo cung cấp năng lượng ổn định trước khi nhu cầu cao điểm vào mùa đông. Cuộc khủng hoảng năng lượng do thiếu hụt và giá nhiên liệu cao kỷ lục đã khiến chính phủ phải thực hiện nhiều biện pháp khác nhau để thúc đẩy sản xuất than và kiểm soát nhu cầu điện tăng vọt. Một số tỉnh đã áp dụng các biện pháp tiết kiệm điện, nhưng đến nay kết quả vẫn chưa được giải quyết rốt ráo. Vào ngày 14 tháng 10 vừa qua, Tổng cục Thống kê Quốc gia Trung Quốc NBS công bố các số liệu cho biết chỉ số giá sản xuất PPI trong tháng 9 của nước này đạt 10,7%. Đây là mức tăng cao nhất trong ít nhất 25 năm trở lại đây. Theo Tổng cục Thống kê Quốc gia Trung Quốc NBS, PPI, chỉ số đo chi phí đầu vào đã tăng 10,7% trong tháng 9 so với cùng kỳ năm ngoái. Đây là mức tăng cao nhất kể từ khi NBS bắt đầu ghi nhận số liệu từ tháng 10 năm 1996. Số liệu trên được đưa ra sau khi PPI trong tháng 8 đã tăng tới mức cao nhất trong 13 năm, gây sức ép đối với doanh nghiệp ở Trung Quốc vốn đang rất vất vả với tình trạng mất điện hồi tháng trước. Một chuyên gia cấp cao của NBS cho biết trong số 40 lĩnh vực công nghiệp được tiến hành thăm dò, có 36 lĩnh vực chứng kiến gia tăng cao, trong đó có khai thác than tăng 74,9%. Ngày 13 tháng 10, Trung Quốc ghi nhận giá than nhiệt tăng lên mức cao kỷ lục trong bối cảnh lũ lụt do mưa bão gần đây tại tỉnh sản xuất than trọng điểm Sơn Tây, khiến tình trạng khan hiếm nguồn cung thêm trầm trọng. Loạt phim ăn khách Squid Game của Netflix đã trở thành chiến trường mới nhất trong cuộc chiến văn hóa đang diễn ra giữa cư dân mạng ở Hàn Quốc và Trung Quốc. Trong đó thì cư dân mạng Hàn Quốc chỉ trích Trung Quốc về việc xem lậu cũng như việc copy và bán các vật phẩm ăn theo bộ phim đang gây sốt này. Những ngày gần đây, mạng xã hội ở Trung Quốc và Hàn Quốc đã chứng kiến một làn sóng tranh luận trực tuyến nổ ra về bộ đồ thể thao màu xanh lá cây trong loạt phim ăn khách Squid Game. Cuộc tranh luận trực tiếp đã nổ ra vào thứ Ba ngày 5 tháng 10 khi một giáo sư Hàn Quốc tại Đại học Nữ sinh Sun Sin Seo Cung Diok đăng một lời nói đầy ẩn ý trên Instagram, chỉ trích cư dân mạng Trung Quốc xem Squid Game qua các luồng bất hợp pháp và cho rằng người Trung Quốc đang dựa trên sự nổi tiếng của bộ phim để bán các vật dụng trong phim để kiếm lời, trong đó có bộ đồ thể thao màu xanh lá cây mang tính biểu tượng. Tại Trung Quốc, Squid Game vẫn được dân mạng thảo luận tích cực dù Netflix không khả dụng tại quốc gia này và cũng không có công ty nào ở Đại lục có bản quyền phát sóng bộ phim. Lý do là bởi người dùng Trung Quốc có thể tải lầu để xem Squid Game với phụ đề tiếng Trung do các nhóm fan thực hiện, bên cạnh phụ đề chính thức do Netflix cung cấp. Vị giáo sư này sau đó cáo buộc người Trung Quốc phớt lờ bản quyền và ăn cắp ý tưởng những nỗ lực của những người tạo ra Squid Game. Giáo sư Seo viết, Trung Quốc cần học cách tôn trọng và văn hóa của các quốc gia khác. Ông Seo đã đăng một bức ảnh chụp màn hình được chụp từ Taobao cho thấy nam diễn viên Trung Quốc Ngô Kinh, nam diễn viên chính trong bộ phim God Warrior 2, mặc bộ đồ thể thao xanh lá cây bên cạnh nam diễn viên chính Lee Jung-jae của Squid Game. Ông Seo không hề hay biết hình ảnh của diễn viên Ngô Kinh được chụp trong lúc đang quay bộ phim Song of Yong năm 2019. Cư dân mạng Trung Quốc nhanh chóng phản ứng, buộc tội ông Seo đạo đức giả, cho rằng Squid Game mới đang ăn cắp ý tưởng từ phim Trung Quốc. Các cư dân mạng khác còn cho rằng thiết kế trang phục này thường được sử dụng làm đồng phục học sinh ở Trung Quốc trong 2 thập kỷ qua. Mệt mỏi với áp lực dư luận, ông Seo sau đó đã xóa bài đăng của mình và tuyên bố rằng không muốn gây ra tranh cãi không cần thiết. Có vẻ như đã quá muộn, cư dân mạng Trung Quốc kêu gọi ông Seo gửi lời xin lỗi đến diễn viên Ngô Kinh vì đã bôi nhọ danh tiếng của anh ấy bằng những lời buộc tội sai sự thật. Những người khác thề sẽ gửi đơn khiếu nại đến trường đại học của ông Seo để buộc ông phải bị nghỉ việc. Tiếp nối sứ mệnh xây dựng trạm vũ trụ Thiên Cung, tàu vũ trụ có người lái Thần Châu 13 mang theo nhóm 3 phi hành gia trẻ tuổi sẽ được phóng lên không gian vào rạng sáng ngày 16 tháng 10. Theo kế hoạch, tàu vũ trụ Thần Châu 13 sẽ được phóng lên không gian bằng tên lửa đẩy Trường Chinh 2F từ trung tâm phóng vệ tinh Tửu Tuyền, Tây Bắc Trung Quốc vào lúc 0 giờ 23 phút ngày 16 tháng 10 theo giờ Bắc Kinh. Thần Châu 13 mang theo 3 nhà du hành gồm Diệp Quang Phú, Địch Chí Cương và Vương Á Bình, với nhiệm vụ tiếp nối sứ mệnh xây dựng trạm vũ trụ Thiên Cung. Trong số họ, Vương Á Bình sẽ là nữ du hành Trung Quốc đầu tiên làm việc trong mô đun lõi thiên hà mới của Thiên Cung. Cô từng là thành viên phi hành đoàn của tàu Thần Châu 10 vào năm 2013. Nhóm phi hành gia dự kiến sẽ có thời gian 6 tháng làm việc trong vũ trụ. Đây là khoảng thời gian dài nhất đối với các nhà du hành Trung Quốc từ trước đến nay. Sau khi vào quỹ đạo, Thần Châu 13 sẽ tiến hành lắp ráp tự động với mô đun lõi thiên hà, tạo thành một khu phức hợp với mô đun và các tàu chở hàng Thiên Châu 2 và Thiên Châu 3. Kính thưa quý vị, mới đây trong một cuộc phỏng vấn với BBC, Hoàng tử Anh William cho biết các tỷ phú hiện nay thay vì cứ bị cuốn vào cuộc đua du lịch vũ trụ,
hãy tập trung giải quyết các vấn đề môi trường mà trái đất phải đối mặt. Trong một cuộc phỏng vấn của BBC được phát sóng vào thứ Năm ngày 14 tháng 10, Hoàng tử William đã có những phát ngôn được cho là để chỉ trích các tỷ phú Jeff Bezos, Elon Musk, Brendan Richard Branson, những người đang cạnh tranh khốc liệt để mở ra một kỷ nguyên mới của du hành vũ trụ thương mại tư nhân. Ông William nói, chúng ta cần những bộ não vĩ đại nhất của thế giới để làm cho hành tinh này trở nên tốt hơn, chứ không phải cố gắng tìm kiếm hành tinh khác để đến và sinh sống. Bình luận của ông được đưa ra sau khi ông Musk nói về các sứ mệnh tới sao Hỏa, còn ông Bezos mô tả chuyến bay không gian đầu tiên vào tháng 7 là một bước tiến cần thiết để xây dựng con đường lên vũ trụ cho thế hệ tương lai. Lên tiếng về các vấn đề xanh đã trở thành một đặc điểm chính của Hoàng gia Anh, và ông William đang tiếp bước ông nội là Hoàng thân Philip, chồng của nữ hoàng Elizabeth, và cha của anh là Thái tử Charles thực hiện các sứ mệnh này. Ông Charles, 72 tuổi, đã nhiều thập kỷ kêu gọi hành động để ngăn chặn biến đổi khí hậu và hủy hoại môi trường, mặc dù ông rất thường xuyên phải đối mặt với sự chế giễu của người dân. Biến đổi khí hậu đang góp phần làm thiên tai trở nên phổ biến và diễn ra nghiêm trọng hơn ở khắp nơi trên thế giới. Tình trạng này khiến nông dân trồng chè ở Đài Loan nói riêng phải chật vật thích ứng với các dạng hình thái khắc nghiệt của thời tiết. Anh Jian Sunyi, một người trồng chè, đang nhìn ra cánh đồng chè khô héo của mình ở thị trấn Meisan, phía nam Đài Loan và thở dài. Đợt hạn hán kéo dài vào năm ngoái, sau đó là trận mưa xối xả trong năm nay đã khiến cả vườn chè của anh Jian Sunyi lẫn hàng ngàn nông dân trồng chè ở nước này phải khổ sở thích nghi. Thời tiết là yếu tố khó kiểm soát nhất trong sản xuất chè. Chúng tôi có thể kiểm soát các yếu tố khác như quy trình sản xuất, thiết bị, nhưng khí hậu thì chúng tôi cảm thấy bất lực. Anh Jian bắt đầu tiếp quản vườn chè của gia đình sau khi cha anh qua đời vì bệnh ung thư cách đây 4 năm. Theo anh ước tính, sản lượng thu hoạch năm nay của vườn chè nhà mình chỉ khoảng 600 kg, bằng một nửa so với mùa vụ năm ngoái. Nhưng điều này không dễ dàng đánh gục được người nông dân 28 tuổi. Anh đang mày mò nghiên cứu các biện pháp để có thể đối phó với thời tiết khắc nghiệt đang diễn ra hiện nay. Khi những người nông dân tự lực cánh sinh cứu lấy mình, những chuyên gia cũng góp tay vào công cuộc khôi phục ngành trồng chè. Họ triển khai nhiều biện pháp hỗ trợ nông dân, bao gồm việc phổ cập kiến thức về các loài gây hại cây trồng đang sinh sôi do biến đổi khí hậu. Biến đổi khí hậu không những gây ra nhiều hiện tượng thời tiết khắc nghiệt mà còn dẫn đến sự sinh sản ồ ạt của sâu bệnh. Nếu không xử lý đúng cách, cây chè sẽ chết dần. Nhóm chuyên gia đã bắt đầu theo dõi sự thay đổi khí hậu cách đây 4 năm và thấy rằng hương vị của cây trồng thay đổi theo mùa. Tuy nhiên, liệu những gì đang xảy ra ở xứ sở trà Đài Loan có thể liên quan trực tiếp đến biến đổi khí hậu hay không vẫn còn là một vấn đề tranh luận. Sản lượng chè của Đài Loan không thể bắt kịp Trung Quốc hay Ấn Độ, nhưng chất lượng chè tại đây thì khó nơi nào có thể so sánh, đặc biệt là giống ô long thượng hạng ở vùng núi cao như thị trấn Meisan. Người dân khu vực này bắt đầu trồng chè từ triều đại nhà Thanh của Trung Quốc vào thế kỷ 19. Ngành công nghiệp chè phát triển và dần được mở rộng trong giai đoạn năm 1895-1945 dưới sự thống trị của đế quốc Nhật Bản. Kính thưa quý vị, khủng hoảng kinh tế đang tiếp tục đè nặng lên cuộc sống của người dân Afghanistan. Họ hy vọng rằng Taliban, lực lượng đang cai trị đất nước, sẽ sớm giải quyết các vấn đề tài chính, nhất là khi mùa đông sắp tới, thời điểm khiến những gánh nặng mà người dân phải chịu đựng ngày càng thêm sâu sắc. Đây là một người phụ nữ bán quần áo cũ ở một khu chợ thuộc thủ đô Kabul, Afghanistan. Cô cho biết bản thân đang rất lo lắng về việc làm sao để có thể chuẩn bị đủ vật liệu sưởi ấm cho mùa đông tới. Trong khi đó, cô đang phải gánh chịu chi phí thuê nhà. Tôi phải trả 56 đô la Mỹ tiền thuê nhà mỗi tháng. Chủ nhà nhất quyết không giảm giá, không khoan nhượng. Trong khi đó, đất nước đứng trên bờ vực suy thoái kinh tế. Tôi hy vọng Taliban sẽ nhanh chóng bình ổn xã hội và giúp người dân giảm các chi phí sinh hoạt. Ngoài vấn đề về chi phí sinh hoạt, nhiều người Afghanistan khác cũng đang thất nghiệp. Họ cho rằng Taliban cần tiếp tục tạo công ăn việc làm cho mọi người dân. Với cuộc khủng hoảng nhân đạo ở Afghanistan, các cơ quan tổ chức cứu trợ vẫn đang thực hiện viện trợ tiền mặt cùng nhiều nhu yếu phẩm thiết yếu cho hàng trăm gia đình nghèo đói, sống tạm bợ trong các lều bực dựng tạm. Mặc dù vậy, nhiều người lo ngại rằng quốc gia Tây Nam Á này có nguy cơ đối mặt với nạn đói thảm khốc ngày càng nghiêm trọng vào mùa đông sắp tới. Kính thưa quý vị, kể từ 14 tháng 10 thì Bali, điểm du lịch hàng đầu Indonesia, đã bắt đầu mở cửa đón du khách nước ngoài sau 18 tháng hoạt động du lịch bị đóng băng vì đại dịch Covid-19.
Sân bay quốc tế Ngurah Rai trên đảo Bali, Indonesia đã bắt đầu đón du khách quốc tế trở lại. Theo đó, hành khách tiêm đủ mũi vaccine ngừa Covid-19 từ 19 quốc gia, bao gồm Trung Quốc, Ấn Độ, Nhật Bản, Hàn Quốc và New Zealand, cùng một số quốc gia từ Tây Âu và Vịnh Ả Rập, có thể đến Bali du lịch kể từ ngày 14 tháng 10. Đây là một phần trong chính sách tái khởi động ngành du lịch của chính phủ Tổng thống Joko Widodo. Thế nhưng theo ghi nhận của Reuters thì chưa có chuyến bay quốc tế nào được lên lịch trình trong ngày đầu tiên đảo Bali mở cửa. Nhiều người cho rằng những quy định kiểm dịch nghiêm ngặt, bao gồm phải xuất trình giấy chứng nhận tiêm vaccine đầy đủ, kèm kết quả xét nghiệm PCR âm tính mới nhất, cũng như thực hiện cách ly 5 ngày trong khách sạn, chính là nguyên nhân khiến du khách ngần ngại đến đây. Vâng, kết thúc bản tin hôm nay sẽ là một thông tin về thể thao, thưa quý vị. Nữ vận động viên bơi marathon người Úc Chloe McGradell mới đây đã xác lập một kỷ lục mới sau khi hoàn thành lần vượt eo biển Manchester thứ 44 của mình vào hôm 13 tháng 10 vừa qua. Nữ vận động viên Chloe McGradell đã mất hơn 10 giờ để bơi từ vùng Kent đông nam nước Anh đến cùng cát Ponte de la Côte thuộc Audigan của Pháp. Đây là lần thứ 44 kinh ngư người Úc 36 tuổi vượt kênh Manche. Với thành tích này, Chloe McGradell chính thức trở thành người bơi qua eo biển Manche nhiều nhất thế giới. Cô cũng là người đang nắm giữ kỷ lục hoàn thành chặng bơi dài nhất trên đại dương mà không có sự trợ giúp, với quãng đường hơn 124 km từ đảo Nam Eleuthera đến Nassau của Bahamas trong 41 tiếng 21 phút liên tục. Vâng, kính thưa quý vị, đến đây thì bản tin thế giới hôm nay trên kênh truyền hình FBNC cũng xin được khép lại. Thay mặt những người thực hiện chương trình, Phi Yến xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình sau.